Ok, xin chào các bạn. Thấy trên mạng có một cái motor này khá hay các bạn ạ. Các bạn nhìn thấy này, cầm khá to luôn, to hơn cả cái bàn tay của mình này. Và các bạn nhìn thấy này, bên trong của nó nhá, dây đồng khá to luôn, dây đồng to. Đây đầu này cũng thế này, dây đồng rất to luôn. Như vậy là với cái motor này công suất khá lớn luôn. Thì ở đây nó sẽ có hai cái đầu. Hai đầu này thì có thể làm đầu ra hoặc đầu vào cũng được. Trong đó là một đầu, đây là đầu phía cái trục này, trục dài này. Thì cái đầu này nếu như mà điện áp vào thì chúng ta sẽ cấp điện áp 18V là tối đa. Thì cái motor này nó sẽ quay với cái điện áp một chiều 18V và nó sẽ xuất ra cái điện áp đầu ra ở cái dây này là 120V. Ngược lại, nếu như mà chúng ta có cái điện áp 120V mà chúng ta cấp vào cái đầu dây này thì cái motor cũng sẽ quay và đồng thời nó phát ra cái điện 18V cho chúng ta ở cái đầu dây này. Và do bên trong cái dây đồng ấy nó quấn với cái dây khá to luôn nên là công suất của cái motor này khá lớn nhá. Hoặc nếu như các bạn mà có một cái động cơ, các bạn cắm vào cái trục này để cho nó quay thì lúc này các bạn sẽ biến được cái motor này thành một cái máy phát điện với hai đầu ra. Một đầu ra là điện áp 18V DC và một đầu ra điện áp 120V DC. Các bạn thấy nó khá tiện dụng đúng không ạ? Đây các bạn có thể thấy ở đây có ghi cái thông số của nó này. Đây, một đầu là 18V, một đầu là 120V các bạn nhé. Khá to và cứng cáp nhỉ. Ok, bây giờ mình cùng với các bạn sẽ test thử những cái tính năng của cái motor này xem nó như thế nào. Thì các bạn thấy là cái motor này nó sẽ có hai đầu. Hai đầu này thì đều có thể dùng làm đầu vào hoặc đầu ra được. Bây giờ mình sẽ cấp điện ở cái đầu vào mà nó chịu ở cái mức điện áp tối đa là 120V. Và chúng ta sẽ lấy cái điện áp đầu ra là cái đầu mà 18V này. Chúng ta sẽ xem nó như nào. Thì đầu ra này mình sẽ dùng một cái bóng đèn của xe máy. Bóng đèn này là 12V. Mình sẽ nối tiếp hai cái sợi đốt lại thì bóng đèn này sẽ chịu được 24V. Và cái đồng hồ này sẽ đo điện áp đầu ra. Đồng hồ này đo điện áp đầu vào. Và bây giờ mình sẽ cấp nguồn. Rồi, motor đã chạy này. Và điện áp đầu vào thì đang là 20V, 19,79V đây. Điện áp đầu ra đang là 2V thì các bạn nhìn thấy là cái bóng đèn nó cũng hơi đỏ đỏ thôi. Bây giờ mình sẽ tăng cái điện áp đầu vào nó lên. Tăng lên là 33V. Rồi, khi điện áp đầu ra đang là 3,6V thì các bạn nhìn thấy là bóng đèn sợi đốt đã sáng đỏ lên. Tăng tiếp lên 46V này. 46V thì điện áp đầu ra đang là 5,2V thì các bạn nhìn thấy là bóng đèn sợi đốt đã sáng đỏ lên rồi. Tăng lên nào, lên ok, mình tăng lên 60V. Thì cái bộ nguồn của mình ở đây nó chỉ đáp ứng được 60V thôi chứ mình không có cái nguồn một chiều 120V. Và các bạn thấy là cái điện áp đầu ra nó khoảng 17V. Và cái bóng đèn của mình khá sáng luôn. Các bạn nhìn thấy đây, bóng đèn này là đang chịu 24V nên là với cái 7V áp vào thì nó sẽ không thể sáng trắng được. Nhưng các bạn có thể thấy là để phát sáng được cái bóng này thì chứng tỏ cái motor này công suất cũng khá ổn, khá lớn đấy các bạn. Đó. Rồi, bây giờ mình sẽ test ngược lại là cấp điện áp cái đầu 18V. Bây giờ mình sẽ cấp điện vào cái đầu 18V. Còn cái đầu ra 120V thì mình sẽ đấu vào hai cái bóng. Hai cái bóng này chịu điện áp là 220V và công suất mỗi một cái bóng đó là 50W. Tổng hai cái bóng này là 100W khi mà đấu song song. Và chúng ta sẽ xem cái đầu ra của cái motor này nó có tải nổi được hai cái bóng này hay không nha các bạn nhé. Ok. Đây, đầu vào mình đang cấp là 12V các bạn nhé. Đầu ra các bạn nhìn thấy này, điện áp là 79V. 79V. Bây giờ mình sẽ tăng lên đủ 18V xem là cái đầu ra nó có lên được 120V theo công bố của nhà sản xuất hay không. Các bạn nhìn thấy là bóng đèn sợi đốt đã sáng rồi nhá. 18V, 15, 16, 17, 18. Ok, 18V. Đây, đầu vào đang là 18V đây các bạn ơi. 18V nha, 17,58 này. Thì các bạn nhìn thấy này, đầu ra của nó là 122V. Như vậy là các bạn thấy là đúng tư thông số của nhà sản xuất. Và các bạn nhìn thấy này,
đèn sợi đốt sáng mạnh và sáng đảm bảo luôn và không sụt áp, thì các bạn nhìn thấy rằng là cái công suất của cái motor này khá lớn, khá ok luôn nhá. Bởi vì cái đèn sợi đốt của chúng ta là dùng 220V nên nó không thể sáng mạnh được. Rồi, bây giờ mình sẽ gắn thêm một quả bóng sợi đốt. Quả bóng này là điện áp 220 và công suất của nó là 200W. Và chúng ta sẽ xem cái motor này nó có bị sụt áp không. Ok, ui dồi ôi. Các bạn thấy không? Công suất của nó vẫn khỏe, điện áp đầu vào mình vẫn cấp đủ là 18V các bạn nhá. Điện áp đầu ra còn 114V. Như vậy nó sụt mất khoảng 6V. Đây, 114 gọi là 115V thì sụt mất 5V. Và các bạn nhìn thấy đây. Hệ thống bóng đèn sáng rất chi là ok luôn. Tiếp theo mình sẽ cùng các bạn test thử cái tính năng phát điện của cái củ motor này. Có nghĩa là các bạn sẽ cần dùng tới một cái máy phát hoặc là cái đầu máy nổ gì đấy để chúng ta sẽ kéo cái motor này và nó sẽ phát đồng thời ra hai cái điện áp. Một cái điện áp ở cái đầu 18V và một cái điện áp ở đầu 120V. Nhưng các bạn lưu ý là chúng ta cần phải đảm bảo cái motor này phải quay cái tốc độ rất chi là lớn luôn thì nó mới phát đủ cái điện áp này nhá. Ở đây mình có một cái máy khoan. Thì cái máy khoan này của mình thì tốc độ quay nó không thể đạt đủ cái tốc độ lớn mà cái motor này yêu cầu được. Nhưng mà chúng ta sẽ thử xem cái điện áp nó sẽ như thế nào. Bây giờ mình sẽ quay này. Đây, máy khoan là đã quay hết tốc độ rồi các bạn ạ. Thì các bạn nhìn thấy ở đây cái điện áp đầu ra 18V thì là nó phát ra cũng khá ok. Còn cái điện áp đầu ra 120V này thì cái bóng đèn nó cũng hơi đỏ đỏ thôi. Nó chỉ hơi đỏ đỏ thôi. Bởi vì cái máy khoan của mình nó không đạt đủ cái tốc độ cần thiết để cho cái motor này phát ra cái điện áp mạnh nhất. Đây, các bạn nhìn thấy cái điện áp đầu ra của cái bóng này nó chỉ có khoảng 29V thôi. Ok. Rồi, thì mình cũng vừa mới chia sẻ cho các bạn một cái motor khủng long này, phải nói là cực kỳ hữu ích và có thể nhiều bạn sẽ cần tới cái motor này. Nếu các bạn nào có nhu cầu mua thì mình sẽ để cái đường link ở trong cái phần mô tả video để các bạn chủ động mua nhé. Và mình lưu ý là mình không bán hàng nha các bạn nhé. Mình chia sẻ các sản phẩm là rất nhiều bạn chả xem hết cái video thì cứ xem tu ào xong bắt đầu là hỏi có bán hàng không, tại sao không để số điện thoại, cái này bao nhiêu, hỏi như kiểu là bố đời ấy. Mình không bán hàng các bạn nhé, mình chỉ chia sẻ và có những cái gì thì mình để hết các cái đường link để cho các bạn chủ động mua. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.